Xin chào các bạn, Quỳnh Hương lại trở lại với video tiếp theo trong series Yêu thương chữa lành. Tự kỷ trong nhóm trẻ em đang là vấn đề nan giải của thời đại, không chỉ ở Việt Nam mà còn ở nhiều nước trên thế giới và đặc biệt là những nước đang phát triển. Nhân vật chính trong video lần này là chị bé, một người mẹ tảo tần và yêu thương hết mực những đứa con bé bỏng của mình. Và anh Quốc, một cháu trai kháu khỉnh đã phải trải qua quá trình chăm sóc đặc biệt. Mời các bạn cùng theo dõi hành trình giành lại cuộc sống bình thường đầy cảm động của hai mẹ con thông qua phóng sự ngay sau đây. Nhớ không? Chị nhớ chứ, nó đi hồ sơ quán này. Ý là hồi cái đợt trước nữa là còn họ khám cũng nhiều lắm, mà đợt này là cái đợt sau cùng đây. Kiết gần là trí tuệ trung bình thấp. Trí tuệ trung bình thấp. Rồi đây cũng là rối loạn của hoạt động về chú ý. Stress, tâm động giảm chú ý. Trước đây á, thì ấy là cháu á, là nó không kiểm soát được cái hành vi, có nghĩa là nó không biết sợ. Rồi đôi hồi mình nói là nó không cảm nhận được cái nghĩa của nó là gì á, nên là nó nói theo cái bản năng của nó là nó thích nói vậy là nó nói, chứ không phải là nói theo cái trả lời theo cái yêu cầu của mình. Không kiểm soát được cái hành động, nó nguy hiểm như thế nào là nó cũng không kiểm soát được luôn. Xong rồi thì đi học tới khoảng 4 tuổi ở trường Skik á, thì cô mới phát hiện á là cái thằng cu đấy nó có vấn đề rồi. Thì mới điện cho mẹ, xong rồi á, thì kêu là trường hắn quậy quá, tất cả các bạn đều ngủ mà nó đi trên bụng trên ngực đấy đó, nó không kiểm soát được hành vi luôn. Xong rồi là phụ huynh họ phàn nàn quá, họ kêu là ý là học của nó là ảnh hưởng á, không ngủ, con thì không ngủ được, rồi ảnh hưởng, rồi nó không học hành được luôn. Xong rồi là trường trả lại không dạy nữa đó. Xong rồi là em mới chuyển xuống Meiser thì cũng được 6 tháng. Xong rồi là Meiser cũng kêu cái thằng này hắn quá nghịch đi, hắn không cho ai làm cái gì được mà hắn quá nghịch đi. Nó thích là nó trèo lên cây, không thích là nó trèo lên cái rào chắn, hắn ngồi trên nó đứa đó. Nó thích gì là nó làm nấy, nó không kiểm soát được luôn. Xong rồi Meiser cũng trả, rồi cũng không dạy nữa. Rồi quá kiểu như là không ai kiểm soát được hành vi của nó luôn. Xong rồi là đi dạy bên bồi dưỡng cái lớp kiểu về tâm lý á. Xong cũng được 4 tháng. Xong rồi có thấy cái mức phí nó cao quá, xong rồi là em cho nghỉ, nhưng mà thấy cái hành vi nó đỡ hơn. Xong rồi khi mình cắt không học nữa thì bắt đầu nó trở lại như cũ, nó trở lại như ban đầu luôn. Xong rồi là em mới bắt đầu là vô năm lớp 1 đó, là cũng đi học năm lớp 1. Đi học năm lớp 1 là cô với thầy người nào cũng phàn nàn luôn, áp lực không thể tả nổi. Cái là lên là chị ơi hắn nghịch quá rồi, hắn không cho đứa môn học hết. Phụ huynh họ cứ nhắc em, họ nói miết luôn, em chịu không nổi luôn. Xong rồi cũng ráng cho được hết 1 năm. Xong rồi là đã học không học được một cái gì luôn. Đại để là trong 1 năm lớp 1 là nó không học được cái gì luôn, sách vở không biết đọc biết viết, tất cả từ số 1 mà cho tới số 10 là nó đã không biết được luôn. Xong rồi là bắt đầu đi xuống trung tâm Tuệ Minh á, là cũng học 3 tháng hè thì bắt đầu nó cảm nhận được cái chữ mà kiểu sơ sơ thôi, có nghĩa là nó cảm nhận được cái chữ sơ sơ thôi đó. Là tới đó là về cái phần khoa học đó. Xong rồi là được đưa ra ngoài thầy, thì thầy điều trị bằng cái phương pháp đó, là thầy dùng bằng cái tình thương đó, cái lòng từ bi của thầy đó, cái năng lực. Cái này là đôi hồi cái không hiểu về cái tâm linh thì thật sự nó rất là khó nói đó. Nhưng mà thầy đã hết lòng đó. Thầy rất là muốn cứu cho tất cả những đứa trẻ đó, để nó có cuộc sống, quay về với cuộc sống bình thường đó. Nên là thầy rất là tận tâm tận lực, mà đặc biệt là thầy giúp bằng tình thương, không vì cái vật chất gì cả. Khi tôi ra đó
thì lúc đầu thì hai vợ chồng với lại cô Bi, xong rồi thì 4 mẹ con ra nữa, nhưng mà thầy vẫn ăn ở sinh hoạt là thầy không có thu một đồng phí nào hết. Là trong thời gian đầu thì nó có giảm, nhưng mà nó giảm chưa rõ hoàn toàn. Xong là bắt đầu qua 3 tháng, có nghĩa là trong thời gian bắt đầu ra thầy mà tới cái tháng thứ 3 là mình mới thấy tác hiện rõ hơn. Thì nó khá dần lên. Thì mình thấy con mình nó điềm đạm, mình nói nó biết nghe, nó không có còn quậy, không có leo trèo như cái hồi mà còn nhỏ nữa. Thì thầy thấy cái bệnh nó đã thuyên giảm đi rất là nhiều rồi. Dạ. Thế bây giờ cháu có đi học không? Dạ có đi học, ấy là cháu vẫn học lại năm lớp 1. Nhưng mà bữa nay thì cháu đọc được, dịch chính tả được, học từ số từ 1 cho tới khoảng 6-7 là nó đã có khả năng là nó cộng được. Đó, là nói chung là đã khá lắm rồi. Và mấy bữa đầu thì học dễ hơn, thì được 9 điểm, 8 điểm. Bữa nay cái chương trình nó khó dần lên nhá, ghép nhiều từ mà khó. Ví dụ như UO là U hay là UO từ Út thì cái nó rất là khó. Thì bữa nay cũng được 7, 8, đó là cũng có như là đó là cái niềm hy vọng của gia đình quá lớn rồi. Cái đó là quá hy hữu, cái đó là như một phép màu đó. Đó, cảm ơn thầy, cảm ơn tất cả các huynh đệ ở Côn Sơn rất là nhiều. Bữa nay mà có cảm nhận được biết vui biết buồn, rất là nhất rồi. Cái hồi mà đi học ở lớp 1 và năm thứ 2 đó chị, là cái cô chủ nhiệm nó kêu chứ ý là nó có bị cái chi đâu mà nó hồi ở lớp 1 năm đầu nó cô Hiên nói là nó quậy ghê lắm, nó không học được mà nó quậy ghê lắm. Cái rồi cái cô chủ nhiệm sau ni á, cái là ý là nó đâu có bị thế, đâu có bị chi đâu chị, nó bình thường, nó đâu có bị chi đâu, nó ngồi trong lớp rồi nó ngồi nó học miết đâu, ví dụ như ra chơi hay là ra giờ ăn thì là bình thường. Còn như cái năm học trước á là không bán trú được luôn, nó không bán trú được luôn, là giáo viên phải trả về, cứ trở đi trở về suốt. Còn đợt này là ăn ở ngủ sinh hoạt bình thường. Thay đổi hoàn toàn. Rồi con vòng tay đi. Cảm ơn cô Thu, cảm ơn dì Mỹ, con xin biết ơn ạ. Hai đường đi đó. Cảm ơn mình có Thu cũng được. Rồi. Cảm ơn đường. Cảm ơn dì Mỹ. Cảm ơn dì Mỹ. Rồi, giỏi. Mỗi đứa trẻ ra đời và trưởng thành là kết tinh của vô vàn tình yêu thương và lo toan của cả gia đình. Những hiện tượng lạ, những căn bệnh mới, những hội chứng bất thường ngày càng nhiều hơn trong xã hội hiện đại. Giữa thực trạng ấy có một điều không bao giờ thay đổi, đó là tình yêu thương vô điều kiện trong mỗi gia đình Việt Nam. Tình yêu thương ấy sẽ theo em đến trường, sẽ theo em lật từng trang sách, sẽ theo em và cho em một cuộc đời bình thường. Vì trẻ em hôm nay là thế giới ngày mai. Các bạn vừa lắng nghe những chia sẻ cảm động của chị bé, và chắc rằng ở ngoài kia nhiều gia đình vẫn còn đang trên hành trình tìm lại sự bình thường cho con cái mình trong hành vi và ngôn ngữ, những điều tưởng chừng vô cùng đơn giản. Chúng tôi mong muốn các bạn sẽ có một góc nhìn mới về hội chứng tự kỷ, một góc nhìn nằm ngoài những gì mà y học và khoa học thế giới đang tìm kiếm. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp này? Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng thành quả đạt được đã mở ra cho chúng ta nhiều suy nghĩ mới. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, các nhà nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ các bạn hãy cùng chia sẻ với chúng tôi thông qua phần bình luận bên dưới video này nhé.